Ngày hôm nay chúng ta sẽ có một trận Asian Rap Battle giữa Khổng Tử và Socrates. Sẵn sàng chưa? Bắt đầu! Muốn áp bức tư tưởng nhỏ giả Socrates cần băn khoăn trò kỹ. Những kẻ ngu ngốc không biết lò dạ nhiều cần họp lì thì sẽ phải là tận lò nghĩ. Kẻ đã chưa có miếng chữ vào mồm thì sao đủ trình cùng ta luận ngữ. Để không bị quan ta then đầu đọc thì nên mở sách mà nó theo bộ kinh thư. Trời đất chợ sinh linh, người nên dạy học trò đừng báng bộ thần thánh phải đọc thông kinh dịch. Quẻ thiên lôi vô vọng sẽ khiến ngươi hỏi loanh quanh. Còn người ta chỉnh đốn gia đình dòng tộc xong rồi thì còn phải chia quốc. Bắt người ta tự tìm hiểu mà không đưa chỉ dẫn thì chỉ có đi lừa. Lịch sử thì phải nhật quán trong phần miếu nơi nhỏ xinh học tập thờ phụng những vị giáo chủ cột cán. Đừng để thành phần như Plato nói về bản chất vũ trụ mà lại bảo ngươi luận bàn. Lời ngươi nói như thuốc nhuận tràng, lời nho ra như chiếu thượng hoàng. Tới nhà thờ còn phải có phượng hoàng. Plato đừng quên cúng con gà này cho Asclepius. Học trò nào của Socrates dám đứng lên để tả tiến trò đi nốt. Đi thì cũng phải tử tế, không học kinh lễ không biết đi đứng ở đời thôi thì nghe lời tòa án. Uống thuốc độc vả mà lên làm chứng ở dưới. Người đúng là có cổ hủ, flow cũ mà cứ đứng trong phòng thu phê phụ nữ xuất giá tòng phù thế. Mà người và vợ chẳng còn phù thế. Quá nhiều thành phần bị người trói buộc, nữ giới áp bức đâu thể nói được. Coi họ như tội nhân và khó nuôi dưỡng, nho giáo chắc chỉ để vua giữ ngôi vương. Ta tin vào trật tự xã hội, hiểu biết bắt nguồn từ tư duy. Một thế giới chạy theo bề nổi, sớm muộn gì chục thằng nhóc cũng chung một gói mì. Tư tưởng ta truyền cho đời sau, tư tưởng người để lại những gì. Có tâm thì lên, sâu xa thì xuống, không phải giữ nguyên để duy trì. Game coi về ngoại hình tình duyên lận đận mà người ràng buộc phụ nữ. Ta chỉ có thể hướng người ta cách nghĩ, không thể bắt buộc những việc họ sẽ làm. Mỗi người đều có quyền tự do ngôn luận khám phá bản thân có nhiều khía cạnh. Không phải phân chia xã hội thành nhiều phần này mặc định quân tử là phái mạnh. Ta đây chấp nhận cái chết vì đối với ta cái chết có là gì. Plato đã nói sẽ sống mãi, chống mắt và nhìn đi. Học trò của ta mang tư tưởng này bay xa và nó được truyền lại muôn đời. Luận ngữ của người gọi là sách giáo khoa chi chít lỗi, nhưng mắt ai cũng phải thuộc lời. Time! Bây giờ hai rapper xin mời trở về vị trí của mình. Vòng tiếp theo của chúng ta là vòng 2-3. Mỗi rapper sẽ có 2 bạn để thiện và rapper kia ngay lập tức phải rebuttal. Bắt đầu! Người nào như tao không thể chơi flow mời đó, không bố hay là giải như tao mà nó không nói có. Chẳng có nào đúng cũng là thế ta bị học trò đổ lệ. Hôm bố Hy Lạp thượng đẳng lấy tụi mình làm nô lệ. Vụ an ta chứa nô lệ, người có thấy chậu không trong khi người làm nhiều trò bất công. Bắt học trò cất công giờ chẳng ai còn nhớ tới khổng khẩu có muốn đấu khẩu không. Do người không comment, Plato phải quay đây ra content. Viết đến Socrates, Plato và cứ sắp content ra đi. Luận ngữ thì viết cho lắm vào, 20 chương chẳng chương nào liên quan. Thói xấu thì giấu cho kỹ vào, ta tìm mãi chưa thấy chương bỏ vẫn nguyên quan. Xin được lấy chuyện hơn ra đây, con gái con trai của những người đi đầu hết. Sao không nói có câu ra ngay đây, con trẻ Hy Lạp với bắt là chơi gò phết. Không còn trẻ người đi chất xuất phát biểu người làm trà sinh ra cậu con ghẻ. Chẳng đến nước nào muốn có loại nghèo hèn đi đâu cũng bị người ta đuổi tổng về. Trong xã hội Athens đứng trên top như làm idol K-pop, khí hợp đồng nô dịch ra xét xử thì uống thuốc độc tư tử. Ta chết thì tư tưởng còn mãi trong khi đầu sách nhỏ cũng bị đốt xăng cả kho. Dưới tay tần thủy hoàng không chôn sống thì bọn nổi nhỏ cũng thành mũ trò. Hai ông im đi. Ông có cách của ông và tôi có cách của tôi. Còn cách đúng, cách chuẩn xác và cách duy nhất nó không tồn tại.